Các bạn có bao giờ để ý khi chúng ta làm việc nhóm trên Google Docs hay Notion, 2-3 người cùng gõ vào một dòng, thậm chí là cùng sửa một chữ, nhưng văn bản hầu như chẳng bao giờ bị nát không? Ý tôi là cứ thử tưởng tượng nếu không có một cơ chế ngầm nào ở bên dưới kiểm soát chuyện này. Bạn gõ chữ A, đồng nghiệp của bạn gõ chữ B vào đúng một phần nhìn giây đó tại cùng một vị trí. Chuyện gì sẽ xảy ra? Tín hiệu mạng sẽ tông thẳng vào nhau, đè lên nhau và sinh ra một mớ ký tự lỗi hỗn độn như thế này đây. Dữ liệu tự phá hủy lẫn nhau. Nhưng thực tế thì màn hình của bạn luôn hiển thị rất mượt mà. Đằng sau cái sự mượt mà hiển nhiên đó thực chất là cả một cuộc chiến thực toán cực kỳ khốc liệt giữa hai trường phái thiết kế phần mềm hiện đại. Một bên là hệ thống trọng tài trung tâm của Google Docs và bên kia là sự tự do không cần kiểm soát của Notion. Chào mừng các bạn đến với video ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau giải mã nó xem sao. Để hiểu tại sao dữ liệu lại tông vào nhau như vậy, chúng ta phải quay về với một sự thật vật lý cơ bản. Tốc độ mạng không bao giờ là ngay lập tức. Giả sử bạn đang ngồi gõ phím trên laptop, còn đồng nghiệp của bạn thì đang dùng điện thoại ở một nơi khác. Khi bạn gõ một chữ, tín hiệu này không xuất hiện ngay lập tức trên máy của người kia. Nó phải tốn một khoảng thời gian để chạy qua hệ thống cáp quang. Chúng ta gọi khoảng hở này là độ trễ hay latency. Vấn đề bắt đầu từ đây. Chính trong vài chục mili giây ngắn ngủi khi tín hiệu của bạn đang bay lơ lửng trên đường truyền, đồng nghiệp của bạn không hề biết bạn vừa gõ gì và họ cũng tiến hành gõ một chữ khác. Ngay tại khoảnh khắc đó, hệ thống giãy nhánh. Trên thiết bị của bạn là một dữ liệu, trên thiết bị của đồng nghiệp lại là một dữ liệu khác. Hai phiên bản thực tại song song chính thức được sinh ra và không ai chịu nhường ai cả. Vậy điều gì thực sự xảy ra bên dưới những dòng code khi hai thực tại này đụng độ? Hãy nhìn vào một ví dụ kinh điển. Giả sử chúng ta có chung một từ CAT, nghĩa là con mèo ấy. Máy tính không nhìn thấy chữ CAT giống như cách con người nhìn. Nó hiểu từ này dưới dạng một mảng dữ liệu với các vị trí được đánh số thứ tự từ số 0, số 1 và số 2. Bây giờ bạn muốn chèn thêm chữ H vào giữa để tạo thành chữ chat. Lệnh của máy bạn phát đi là chèn chữ H vào vị trí số 1. Nhưng khốn nỗi, đúng ở khoảnh khắc đó, người đồng nghiệp lại muốn xóa chữ T ở cuối cùng. Lệnh của họ là xóa ký tự ở vị trí số 2. Vì độ trễ mạng, hai lệnh này chạy song song mà không hề biết đến sự tồn tại của nhau. Khi ráp chúng lại trên cùng một màn hình, chữ H của bạn chèn vào lập tức đẩy chữ A và chữ T lùi về phía sau. Vị trí số 2 bây giờ không còn là chữ T nữa mà nó đã biến thành chữ A, và thế là lệnh xóa của người đồng nghiệp nhắm trượt mục tiêu, chữ A bị xóa nhầm. Dữ liệu của chúng ta vỡ vụn thành chữ C, H, T. Đó chính là bài toán hóc búa nhất của việc đồng bộ văn bản. Đó là sự xô lệch chỉ số. Vậy làm sao để ngăn chặn thảm họa xô lệch dữ liệu này nhỉ? Để giải quyết đống lộn xộn đó, Google Docs đã chọn một hướng đi mang tính kinh điển, đó là bổ sung một trọng tài đứng giữa. Chào mừng mọi người đến với thế giới của Operational Transformation, hay gọi tắt là OT. Thay vì để chiếc laptop và điện thoại tự do nói chuyện trực tiếp với nhau rồi tự gây ra hỗn loạn, Google Docs đặt một máy chủ trung tâm cực kỳ mạnh mẽ ở giữa ranh giới này. Kể từ giây phút máy chủ này xuất hiện, luật chơi thay đổi hoàn toàn. Sẽ không còn kết nối ngang hàng nào nữa. Không một thiết bị nào được phép tự ý sửa dữ liệu rồi ép người khác phải nghe theo. Bây giờ, mọi thao tác gõ phím của bạn, dù chỉ là thêm một chữ cái hay xóa một dấu phẩy, đều phải được đóng gói cẩn thận và gửi thẳng lên server. Cái máy chủ trung tâm này sẽ đóng vai trò như một anh cảnh sát giao thông đứng ở ngã tư đường. Nó sẽ nhận lệnh từ tất cả mọi người, phân luồng và quyết định xem ai được đi trước, ai phải đi sau. Ok, vậy cái server đứng giữa này thực sự dùng phép màu gì nhỉ? Hãy quay lại với thảm họa xô lệch lúc nãy. Vẫn là chữ C, A, T. Lần này, bạn gửi lệnh chèn chữ H vào vị trí số 1. Cùng lúc đó, đồng nghiệp gửi lệnh xóa vị trí số 2. Nhưng thay vì đâm sầm vào nhau, cả hai lệnh bây giờ phải xếp hàng để đi qua server. Giả sử lệnh của bạn chạy nhanh hơn và đến trước. Server tiếp nhận, chèn chữ H vào. Mảng dữ liệu giãn ra. Bây giờ, chữ T đã bị đẩy sang vị trí số 3. Và đây là lúc lệnh xóa của đồng nghiệp mới lóc cóc bỏ tới nơi. Nếu server nhắm mắt lắng ngơ
mà cứ thế chạy lệnh xóa vị trí số 2, chữ A sẽ lại bay màu. Nhưng không, trọng tài trung tâm này sở hữu một bộ não toán học cực kỳ tinh vi. Nó nhận ra là, khoan, phía trước vừa có một chữ mới chèn vào, vậy tất cả các vị trí phía sau phải tự động cộng thêm 1. Ngay lập tức server can thiệp. Nó tóm lấy lệnh của đồng nghiệp và biến đổi nó. Từ xóa vị trí số 2, thuật toán tự động sửa thành xóa vị trí số 3. Lệnh mới được thả xuống. Bùm! Chữ T bị xóa hoàn hảo, không có ai bị tổn thương. Đó, thưa các bạn, chính là sức mạnh của Operational Transformation đấy. Mọi thứ nghe có vẻ cực kỳ hoàn hảo đúng không? Server nhận lệnh, tự động biến đổi toán học và trả về kết quả chính xác. Ai về nhà nấy. Nhưng đợi chút. Thuật toán OT này có một điểm yếu chí mạng. Cái anh cảnh sát giao thông đó là cái máy chủ trung tâm của Google ấy. Bắt buộc phải luôn luôn thức và phải luôn luôn được kết nối. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn xách laptop lên máy bay hoặc đột ngột rớt mạng wifi? Ngay phải khắc cáp quang bị đứt, máy chủ bị vô hiệu hóa. Lúc này bạn vẫn đang hì hục gõ phím trên màn hình, nhưng những phím bạn gõ không thể đi đâu cả. Chúng đâm sầm vào bức tường mất kết nối và bắt đầu dồn ứ lại ngay tại máy tính của bạn, tạo thành một hàng đợi khổng lồ. Khi không có Internet, OT thực chất bị tê liệt, toàn bộ hệ thống sụp đổ hoặc hoạt động cực kỳ rủi ro vì một nút thắt cổ trai duy nhất, đó là nó không cho phép các máy tính tự giải quyết với nhau. Vậy, có cách nào để đồng bộ một mớ dữ liệu khổng lồ mà không cần đến bất kỳ máy chủ trung tâm nào không? Chào mừng các bạn đến với sự hỗn mang có tổ chức của Notion. Để đập tan cái nút thắt cổ trai đó, các nền tảng thế hệ mới như Notion đã chọn một con đường cực kỳ liều lĩnh. Thay vì tìm cách nâng cấp cái máy chủ trung tâm, họ tước luôn quyền phán xử của nó. Đừng hiểu nhầm nhé, Notion hay các ứng dụng hiện đại vẫn có hệ thống máy chủ đám mây để lưu trữ dữ liệu của bạn. Nhưng về mặt thuật toán đồng bộ, luật chơi đã thay đổi hoàn toàn. Máy chủ bây giờ bị giáng chức, nó chỉ còn là một cái nhà kho ký gửi, một trạm trung chuyển dữ liệu vô tri. Nó không còn đóng vai trò anh cảnh sát giao thông đứng ra phân luồng và sửa lỗi cho bạn nữa. Thay vào đó, quyền lực được trao trả về tay các thiết bị cá nhân. Chiếc laptop và điện thoại của bạn giờ đây phải tự tải dữ liệu về và tự phân giải các mâu thuẫn với nhau ở cấp độ cục bộ. Chúng ta gọi triết lý này là Local First, ưu tiên thiết bị cá nhân. Và vũ khí toán học đứng sau của cách mạng này mang tên CRDT. Nhưng nghe đến đây, chắc hẳn bạn sẽ thấy có gì đó rủi ro. Đợi đã, nếu không có ai đứng ra làm trọng tài điều phối, không ai phân xử đúng sai, thì làm thế nào để hai thiết bị này không đâm sầm vào nhau và nghiền nát dữ liệu như thảm họa lúc đầu? Làm sao để duy trì được trật tự trong một mạng lưới hoàn toàn tự do đây? Bí mật nằm ở một cú lừa toán học cực kỳ ngoạn mục ở đây. Làm sao để tạo ra trật tự trong một hệ thống hỗn loạn đây nhỉ? Câu trả lời của Notion nằm ở một sự thay đổi cực kỳ tinh tế trong toán học. Hãy nhớ lại bài toán đụng độ của chúng ta, chữ C, A, T. Ở hệ thống cũ, máy tính đánh số thứ tự bằng các số nguyên 0, 1 và 2. Vấn đề của số nguyên là chúng dính chặt lấy nhau. Giữa số 1 và số 2 không có bất kỳ khoảng trống nào cả. Muốn nhét thêm chữ H vào giữa, bạn buộc phải xô đẩy những kẻ đứng sau lùi lại. Nhưng các kỹ sư của CRDT tự hỏi, tại sao chúng ta phải dùng số nguyên? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta đánh số thứ tự bằng số thập phân nhỉ? Chữ C bây giờ mang số thứ tự 0,1, chữ A là 0,2, chữ T là 0,3. Nghe có vẻ chẳng khác gì đúng không? Nhưng hãy nhìn sâu vào khoảng cách giữa 0,1 và 0,2. Trong toán học, giữa hai số thập phân không phải là một vách ngăn, nó là một vũ trụ vô tận. Bất kể bạn muốn chèn bao nhiêu ký tự vào giữa chữ C và chữ A, bạn luôn luôn có thể tìm ra một con số thập phân mới nằm lọt thỏm ở giữa. Đó chính là chìa khóa đấy các bạn. Vậy, áp dụng cái khoảng trống vô tận đó vào thực tế thì sao? Khoảnh khắc bạn chèn chữ H vào giữa, máy tính không cần hỏi ý kiến ai cả. Nó trộm ngay lấy một định danh nằm giữa 0,1 và 0,2, gán cho chữ H con số 0,15. Chữ H chen vào, mảng dữ liệu trên màn hình phải giãn ra để nhường chỗ. Nhưng hãy nhìn thật kỹ xuống bên dưới. Chỉ số của chữ A và chữ T
tuyệt đối không hề bị cộng thêm, chúng hoàn toàn bất động. Chữ A vĩnh viễn là 0,2, chữ T vĩnh viễn là 0,3. Dù bạn có nhồi nhét cả một cuốn từ điển vào giữa khoảng trống kia, giá trị định danh của những kẻ đứng sau vẫn không bao giờ xê dịch. Và điều tuyệt vời nhất đã xảy ra. Lệnh xóa của đồng nghiệp lao tới, nó dò tìm đúng mục tiêu mang số hiệu 0,3 và rồi chữ T bốc hơi. Không có xô lệch nào, không có dữ liệu nào bị xóa nhầm cả. Phép màu của Notion chính là ở đây. Dữ liệu tự động gộp lại một cách hoàn hảo mà không cần đến bất kỳ một cái máy chủ nào hết. Cái định danh thập phân vĩnh viễn đó đã mang lại cho CRDT một đặc tính toán học cực kỳ đẹp mắt, đó là tính giao hoán. Hẳn bạn còn nhớ kiến thức toán học cơ bản, A cộng B thì cũng cho ra kết quả y hệt như B cộng A. Notion và các ứng dụng Local First áp dụng đúng định lý này đấy. Vì mỗi chữ cái đã bị ghim chặt bằng một tọa độ không gian duy nhất nên thứ tự thiết bị nhận dữ liệu không còn quan trọng nữa. Giả sử máy của bạn nhận lệnh chèn chữ H trước rồi mới nhận lệnh xóa chữ T. Trong khi đó, do độ trễ mạng, máy của đồng nghiệp lại xóa chữ T trước rồi vài giây sau mới nhận được chữ H. Hai máy tính chạy hai kịch bản hoàn toàn ngược chiều nhau. Nhưng kệ nó, dù đi theo con đường nào, khi các phương trình này chạy xong, chúng luôn luôn hội tụ về chung một đáp án duy nhất trên mọi màn hình. Giới kỹ sư gọi đây là Eventual Consistency hay dữ liệu tự hội tụ. Mọi sự hỗn loạn cuối cùng đều quy về một trật tự hoàn hảo. Đến đây, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ, vậy thì CRDT vô đối rồi, Google Docs quá lỗi thời. Nhưng trong khoa học máy tính, không bao giờ có bữa trưa nào miễn phí cả. Hãy thử đặt hai gã khổng lồ này lên bàn cân. Sự đánh đổi ở đây là gì nhỉ? Với Google Docs và thuật toán OT, bạn bắt buộc phải có Internet. Đó là điểm yếu. Nhưng bù lại, vì có server làm hết mọi việc nặng nhọc, trình duyệt của bạn chạy cực kỳ nhẹ nhàng, dữ liệu cực kỳ tối ưu. Còn Notion và CRDT thì sao? Bạn có được sự tự do. Bạn có thể chui vào một hang động không có Wi-Fi, gõ cả nghìn trang tài liệu và khi có mạng trở lại, mọi thứ tự gộp hoàn hảo. Nhưng cái giá phải trả chính là bộ nhớ. Nhớ những cái định danh thập phân lúc nãy chứ. Khi bạn gõ càng nhiều, chèn càng nhiều, những con số thập phân đó không dừng lại ở 0,15. Chúng sẽ dài ra thành 0,152347889. Mỗi một chữ cái bạn gõ phải cõng trên lưng một cái chứng minh thư toán học dài lòng ngoằng. Kết quả là gì đây? Dữ liệu của CRDT phình to ra một cách chóng mặt. Nó ngốn RAM của thiết bị cá nhân nhiều hơn gấp nhiều lần. Bạn chọn sự an toàn nhẹ nhàng của Google hay sự tự do tốn kém của Notion. Quyết định nằm ở kiến trúc hệ thống bạn muốn xây dựng. Cuộc chiến giữa trọng tài trung tâm và mạng lưới ngang hàng có lẽ sẽ còn kéo dài rất lâu. Nhưng có một điều chắc chắn, chúng ta đang bước vào một kỷ nguyên mới của phần mềm. Một kỷ nguyên mà dữ liệu cuối cùng cũng thuộc về chính thiết bị của bạn, tự do và không bị ràng buộc. Một kỷ nguyên mang tên Local First. Và đó cũng là toàn bộ cơ chế cốt lõi đằng sau sự mượt mà kỳ diệu của Google Docs và Notion. Nếu bạn thấy những kiến thức này thú vị và muốn tiếp tục cùng mình nhìn sâu vào cách thế giới phần mềm vận hành thì hãy nán lại một chút. Hãy bấm nút đăng ký và rung chiếc chuông nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ những hệ thống thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!